Bạn còn nhớ năm 2019 chứ? Khi cả thế giới tê liệt bởi một loại virus vô hình, thứ khiến mọi sân bay đóng cửa, mọi con đường vắng lặng và mọi gia đình chìm trong lo lắng. Tưởng như ác mộng đó đã khép lại, nhưng còn một điều chưa ai dám nói ra, một lời tiên tri đang quay lại gây chấn động. Không phải từ phòng thí nghiệm, mà từ một khải tượng với chi tiết rùng mình đến đáng sợ. Trong video hôm nay, bạn sẽ không chỉ được nghe lại những con số cảnh báo mới nhất từ các quốc gia Đông Nam Á, mà còn được khám phá một góc nhìn khác, điều gì sẽ xảy ra nếu công nghệ sinh học, trí tuệ nhân tạo và đạo đức loài người đi chệch hướng. Đừng rời mắt khỏi màn hình, bởi đây có thể là lời cảnh báo sớm nhất cho đợt khủng hoảng kế tiếp. 1. Lời cảnh báo từ khải tượng, cơn ác mộng dịch bệnh có thể trở lại theo cách không ai ngờ tới. Trong khải tượng đầy ám ảnh mà Brandon Bích chia sẻ, điều khiến cả giới quan sát không thể thờ ơ chính là tính cụ thể và mức độ chi tiết vượt xa những lời dự đoán thông thường. Ông không chỉ nhắc đến một đại dịch mới mà còn mô tả chính xác khung cảnh của một phòng thí nghiệm tối tân, nơi các nhà khoa học đang thao tác với những loại virus được phát triển bằng trí tuệ nhân tạo. Theo ông, lần này, vật chủ trung gian không còn là dơi như giai đoạn đầu của đại dịch Covid-19, mà là chuột, một loài sinh vật có khả năng sinh sôi nhanh, sống gần con người và đặc biệt là có thể lan truyền mầm bệnh với tốc độ chóng mặt trong môi trường đô thị hóa dày đặc. Cảnh tượng ông nhìn thấy không chỉ là kết quả của trí tưởng tượng, mà là một hệ thống logic về mặt dịch tễ học. Bản đồ thế giới lần lượt chuyển sắc đỏ từ châu Âu, lan rộng sang Trung Đông, châu Phi, rồi bất ngờ xuất hiện một điểm nóng thứ hai tại Brazil, như một cánh cổng phía nam của dịch bệnh lan ra toàn cầu. Không có gì chắc chắn rằng những điều ông thấy sẽ trở thành hiện thực, nhưng cũng không có lý do gì để phớt lờ chúng hoàn toàn. Brandon Bích không đơn thuần gieo rắc nỗi sợ mà đưa ra lời cảnh báo có hệ thống. Mỗi yếu tố trong khải tượng đều cho thấy một tầng nghĩa sâu hơn về mối nguy tiềm ẩn mà xã hội hiện đại đang phải đối mặt. Công nghệ sinh học ngày càng phát triển, nhưng đạo đức khoa học thì không chắc đã theo kịp tốc độ đó. Khi AI được ứng dụng trong việc thiết kế virus, nguy cơ xảy ra các sai lệch không kiểm soát là hoàn toàn có thật. Nếu một loại virus có độc lực cao được cấu trúc lại để tăng khả năng truyền nhiễm, đặc biệt là thông qua vật chủ như chuột, thì khả năng kiểm soát dịch bệnh sẽ không còn nằm trong tay các tổ chức y tế thế giới nữa, mà trở thành một cuộc đua sinh tử giữa tốc độ lây lan và tốc độ phòng vệ của toàn nhân loại. Brandon Bích không bác bỏ vai trò của khoa học, nhưng ông đưa ra lời cảnh tỉnh về việc can thiệp vào các giới hạn đạo đức. Câu hỏi mà ông đặt ra cũng chính là câu hỏi của cả thời đại. Con người có đang tạo ra chính kẻ thù sinh học của mình thông qua những thử nghiệm tưởng chừng vô hại nhưng ẩn chứa hậu quả không thể đo lường? Trong khi thế giới còn đang bận rộn tranh luận về nguồn gốc của đại dịch trước, thì các biến chủng mới lại liên tục xuất hiện với tốc độ khiến các chuyên gia phải thừa nhận rằng năng lực phản ứng y tế đang bị đẩy vào thế bị động. Việc xuất hiện quá nhanh và quá phức tạp của các dòng virus không chỉ gây khó khăn trong phát triển vaccine, mà còn cho thấy môi trường hiện tại đã và đang hỗ trợ mạnh mẽ cho sự tiến hóa của virus theo hướng nguy hiểm hơn. Trong khải tượng của mình, Bích thấy rằng các quốc gia phát triển nhất cũng không tránh khỏi khủng hoảng. Những bệnh viện hiện đại quá tải, các siêu thị trống rỗng, đồng tiền mất giá, nền kinh tế suy thoái. Tất cả như một bản lặp lại của kịch bản đã từng xảy ra nhưng lần này ở quy mô lớn hơn, dài hơn và khó lường hơn. Đặc biệt, hình ảnh bản đồ thế giới lần lượt đổi màu không chỉ là biểu tượng, mà còn là phép ẩn dụ sắc sảo cho sự lan tỏa không thể kiểm soát. Dịch bệnh không có biên giới, không phân biệt màu da hay quốc tịch. Nó di chuyển theo luồng giao thương, theo những chuyến bay quốc tế và đặc biệt là theo những yếu kém trong hệ thống phòng dịch toàn cầu. Bích còn cảnh báo rằng nếu dịch bệnh lần này được khởi nguồn từ một thực thể được con người tạo ra, dù là vô tình hay cố ý, thì đây sẽ không còn là một đại dịch tự nhiên nữa. Nó là sản phẩm của sự cao ngạo, của việc con người tưởng mình kiểm soát được mọi thứ và từ đó dấn thân vào những thí nghiệm vượt ngoài ranh giới đạo đức. Cảnh báo của ông không phải là cáo buộc, mà là lời kêu gọi tỉnh thức. Chúng ta cần đặt ra giới hạn cho sự phát triển công nghệ, đặc biệt là trong các lĩnh vực liên quan đến sinh học và virus học. Không thể để trí tuệ nhân tạo trở thành công cụ tạo ra vũ khí sinh học mà không có cơ chế kiểm soát chặt chẽ và giám sát quốc tế. Trong khi một số người có thể cho rằng đây là quan điểm tôn giáo hay mê tín, thì thực tế cho thấy ngày càng có nhiều nhà khoa học, bác sĩ và chuyên gia dịch tễ học bắt đầu quan tâm đến góc nhìn đạo đức trong nghiên cứu virus. Đó không còn là chuyện của tôn giáo, mà là vấn đề sống còn của nhân loại. Nếu một đại dịch mới thực sự bùng phát, và đặc biệt nếu vật chủ là chuột, loài đã từng đóng vai trò trong cái chết đen thế kỷ 14, thì mức độ ảnh hưởng có thể vượt xa cả những gì Covid-19 từng gây ra. Thảm họa không chỉ là số ca nhiễm, mà là sự đổ vỡ toàn diện của hệ thống y tế, kinh tế, xã hội và cả tâm lý cộng đồng. Trong khải tượng cuối cùng của ông, Bích nhìn thấy một nhóm người mặc áo choàng trắng, được bao quanh bởi ánh sáng. Họ là những người được bảo vệ, những người thuộc về tương lai. Đây không chỉ là biểu tượng tôn giáo, mà là lời nhắn nhủ sâu sắc rằng trong thế giới hỗn loạn, điều duy nhất còn giữ con người khỏi sụp đổ không phải là quyền lực hay của cải, mà là đức tin, là nhận thức đúng đắn, là sự khiêm nhường trước các quy luật tự nhiên và đạo đức. Và nếu lời cảnh báo của Brandon Bích mang trong mình một phần sự thật, thì điều cần làm ngay lúc này không phải là tranh cãi đúng sai, mà là chuẩn bị cả về kiến thức, tâm lý và hệ thống cho bất kỳ kịch bản nào có thể xảy ra. Chúng ta không cần hoảng loạn, nhưng cần hành động một cách có trách nhiệm. Việc chia sẻ thông tin, nâng cao nhận thức cộng đồng, đầu tư vào nghiên cứu đạo đức sinh học và đặc biệt là tăng cường giám sát các dự án công nghệ liên quan đến virus là bước đi không thể trì hoãn.
Thế giới cần thức tỉnh trước khi quá muộn, và bạn, người đang theo dõi video này, chính là một phần trong vòng tròn ảnh hưởng đó. Đừng đứng ngoài, hãy lắng nghe, suy ngẫm và chuẩn bị cho tương lai bằng sự tỉnh táo và chủ động. Vì đôi khi, khải tượng không phải là viễn tưởng, mà là tấm gương soi rõ sự thật đang tới gần. 2. Dữ liệu thực tế, những dấu hiệu đáng báo động đang trở lại trên bản đồ dịch bệnh toàn cầu. Dữ liệu thực tế không biết nói dối, và những con số đang dần vẽ lại bản đồ cảnh báo dịch bệnh toàn cầu một lần nữa. Tính đến giữa năm 2025, Việt Nam đã ghi nhận 148 ca nhiễm mới tại 27 tỉnh thành, một con số tưởng chừng không đáng kể nếu nhìn ở bề nổi, nhưng điều đáng sợ nằm ở tốc độ tăng đều đặn không ngừng nghỉ. Mỗi tuần, tỷ lệ nhiễm lại nhích lên một chút, len lỏi qua từng tỉnh thành, báo hiệu một chu kỳ lây lan mới đang bắt đầu hình thành trong im lặng. Đặc biệt, trong thời điểm cả xã hội đang dần quên mất dịch bệnh từng là cơn ác mộng toàn cầu, thì sự lơ là, chủ quan lại chính là mảnh đất màu mỡ nhất để virus quay lại với hình thái nguy hiểm hơn trước. Tình hình không chỉ dừng ở Việt Nam, Thái Lan, từng được ca ngợi là hình mẫu kiểm soát dịch tại Đông Nam Á, hiện ghi nhận hơn 16.000 ca chỉ trong chưa đầy 3 tháng, đẩy nhiều bệnh viện trở lại trạng thái căng thẳng. Hồng Kông, nơi từng đạt tỷ lệ tiêm chủng cao hàng đầu, giờ đây đối diện với tỷ lệ xét nghiệm dương tính tăng gấp 6 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Còn Singapore, quốc gia nổi tiếng với hệ thống y tế hiện đại, đang chứng kiến tỷ lệ nhập viện vì bệnh hô hấp tăng đến 30%. Một con số khiến chính phủ buộc phải xem xét lại các biện pháp giãn cách đã từng được gỡ bỏ. Tất cả những dữ liệu đó không còn là lời cảnh báo mang tính học thuật, mà là tín hiệu thực chiến cho thấy virus chưa bao giờ biến mất. Nó chỉ đang chờ cơ hội, thích nghi trong âm thầm và sẵn sàng quay trở lại với hình hài nguy hiểm hơn, khó đối phó hơn và có thể vô hiệu hóa những gì con người từng nghĩ là vaccine toàn năng. Khi phân tích sâu vào biểu đồ lây nhiễm từ giai đoạn 2019 đến 2021, các chuyên gia dễ dàng nhận ra chu kỳ tăng, giảm, tái bùng phát là quy luật gần như cố định trong quá trình tiến hóa của virus RNA. Cứ mỗi đợt dịch bị đẩy lùi bằng biện pháp y tế hoặc miễn dịch cộng đồng, thì một biến thể mới lại xuất hiện, nhanh hơn, mạnh hơn, thông minh hơn trong việc né tránh kháng thể. Đây không phải là điều ngẫu nhiên mà là chiến lược sinh học của virus, thích nghi để sinh tồn. Và giờ đây, khi mọi người dần gỡ bỏ khẩu trang, khi các nước nới lỏng kiểm soát, thì chính là lúc virus quay lại mà không cần gõ cửa. Điều đáng suy ngẫm là lời tiên đoán của Brandon Beck về việc virus tương lai có thể sử dụng chuột làm vật chủ trung gian nghe qua có vẻ lạ thường, nhưng lại hoàn toàn phù hợp với logic tiến hóa của virus. Trong tự nhiên, chuột là loài có khả năng sống sót mạnh mẽ, sinh sản nhanh, di chuyển rộng khắp và tiếp xúc gần với môi trường con người. Chúng từng là nguyên nhân lan truyền của cái chết đen trong thế kỷ 14 và cũng là vật chủ trung gian của nhiều chủng virus hiện đại. Việc một biến thể virus mới sử dụng chuột làm trung gian thay vì rơi là điều hoàn toàn khả thi, thậm chí đã được giới sinh học dự báo từ lâu. Khả năng này càng đáng lo ngại hơn trong bối cảnh trí tuệ nhân tạo đang được sử dụng để nghiên cứu virus tại nhiều phòng thí nghiệm trên thế giới. Khi AI đủ khả năng mô phỏng, tối ưu hóa cấu trúc di truyền để tạo ra các mẫu virus giả lập, thì nguy cơ phát sinh biến thể không nằm ngoài tầm với. Và nếu một sơ suất xảy ra, hoặc tệ hơn là một hành vi cố ý không được kiểm soát, hậu quả không chỉ dừng lại ở một khu vực, mà có thể lan ra toàn cầu chỉ trong vài tuần, như những gì chúng ta từng chứng kiến vào cuối năm 2019. Hiện tại, chưa có bằng chứng cụ thể rằng một loại virus đang sử dụng chuột làm vật chủ chính để lây truyền. Nhưng khoa học không đợi đến khi bằng chứng xuất hiện mới phòng ngừa, cảnh báo luôn đến trước, và lịch sử cho thấy những quốc gia chủ quan chính là những nơi đầu tiên gánh chịu hậu quả nặng nề. Sự chủ quan ấy đang dần trở lại, khi người dân khắp nơi tin rằng đại dịch đã kết thúc, khi chính phủ nhiều nước dừng đầu tư cho hệ thống cảnh báo sớm, và khi cộng đồng bắt đầu quên mất rằng chỉ cách đây vài năm thôi, thế giới từng tê liệt vì một loại virus nhỏ bé. Brandon Beck không phải là nhà khoa học, nhưng ông nhấn mạnh một điểm rất rõ, đại dịch tương lai không chỉ là cuộc chiến y tế, mà là phép thử đạo đức, cảnh báo con người về ranh giới giữa kiểm soát và can thiệp thái quá vào tự nhiên. Chúng ta cần nhìn thẳng vào thực tế, dữ liệu không nói dối. Số ca tăng, tỷ lệ nhập viện tăng, tỷ lệ dương tính tăng, và virus, dù chưa rõ hình thái, đang tìm đường quay lại. Nếu kịch bản 2019 lặp lại, thế giới có thể phải trả giá đắt hơn, bởi lần này virus có thể đã học được cách lẩn tránh mọi biện pháp con người từng dùng. Giải pháp không nằm ở hoảng loạn, mà ở sự chuẩn bị có chiến lược. Hệ thống y tế cần được nâng cấp không chỉ về trang thiết bị, mà cả về tốc độ phản ứng. Người dân cần được giáo dục lại về nguy cơ dịch bệnh, đặc biệt là khả năng lây lan từ vật chủ mới. Các biện pháp phòng ngừa cần được duy trì ở mức tối thiểu nhưng hiệu quả, như rửa tay, đeo khẩu trang ở nơi đông người, xét nghiệm ngẫu nhiên tại vùng nguy cơ. Bên cạnh đó, một điều quan trọng không thể thiếu là minh bạch dữ liệu. Các quốc gia cần hợp tác, chia sẻ thông tin nhanh và chính xác, thay vì giấu dịch hoặc xử lý chậm trễ như đã từng xảy ra trước đây. Dịch bệnh không chừa một ai, và virus không cần visa để vượt biên giới. Khi chúng ta hiểu điều đó, chúng ta sẽ thấy rõ rằng dịch bệnh không phải là chuyện đã qua, mà là câu hỏi lớn vẫn đang chờ lời giải. Và nếu còn chủ quan, chúng ta sẽ phải đối mặt với hậu quả không còn nằm trong khả năng kiểm soát. Đây không phải là tiên đoán viển vông, mà là lời cảnh báo đến từ dữ liệu thực tế, thứ duy nhất không bao giờ biết nói dối. 3. Thức tỉnh tinh thần. Giải pháp không nằm chỉ ở vaccine, mà ở nhận thức và hành động cộng đồng.
Giữa thời đại mà công nghệ y tế được xem như lá chắn vững chắc trước mọi dịch bệnh, thì lời tiên tri của Brandon Beach lại vang lên như một cú tát tỉnh thức vào tâm trí nhân loại. Ông không chỉ đưa ra cảnh báo về khả năng dịch bệnh quay lại, mà còn chất vấn sâu sắc về cách mà con người đang đặt niềm tin mù quáng vào máy móc và vaccine, mà quên mất rằng gốc rễ của thảm họa đôi khi không nằm ở con virus, mà nằm trong chính sự kiêu ngạo, ích kỷ và ngộ nhận về khả năng kiểm soát vạn vật của loài người. Beach hướng không vẽ ra một viễn cảnh tận thế để gieo rắc nỗi sợ, mà ông kêu gọi một cuộc thức tỉnh tinh thần, nơi mà con người buộc phải nhìn lại cách mình sống, nghĩ, hành xử với môi trường, với cộng đồng và với chính lương tâm. Trong khải tượng của ông, dịch bệnh không phải là sự trừng phạt, mà là bài kiểm tra đạo đức của nền văn minh hiện đại. Và nếu chúng ta thất bại, cái giá phải trả sẽ không chỉ là sinh mạng, mà là sự lung lay của cả hệ thống niềm tin và trật tự xã hội. Chúng ta không thể tiếp tục sống trong ảo tưởng rằng chỉ cần có vaccine là đủ. Lịch sử đã chứng minh, mỗi khi một biến chủng mới xuất hiện, nó luôn tinh vi hơn, nguy hiểm hơn và thách thức hơn tất cả các loại vaccine hiện có. Và nếu toàn bộ phản ứng của nhân loại chỉ gói gọn trong phòng lab, trong mũi tiêm và biểu đồ thống kê, thì chúng ta đang tự đẩy mình vào cái vòng luẩn quẩn không lối thoát. Beach nhấn mạnh rằng nếu yếu tố đạo đức, tinh thần và trách nhiệm cộng đồng không được khôi phục một cách mạnh mẽ, thì vaccine chỉ là tạm thời. Một biến thể mới, lan nhanh hơn, kháng thuốc hơn và nguy hiểm hơn hoàn toàn có thể vượt qua mọi hàng rào phòng vệ. Chính vì thế, ông đưa ra 3 giải pháp cốt lõi, không nằm trong ống nghiệm mà nằm trong tầm tay của từng cá nhân, từng cộng đồng và từng quốc gia. Thứ nhất, tăng cường giám sát dịch tễ toàn cầu, không chỉ tập trung vào những vùng đang bùng dịch, mà đặc biệt chú ý đến các khu vực tiềm ẩn nguy cơ cao như rừng Amazon ở Brazil, nơi luôn là ổ tiềm năng của các loại virus đột biến, các đô thị dày đặc dân cư ở Đông Nam Á và cả các khu công nghiệp sinh học đang phát triển nhanh chóng ở Trung Quốc. Giám sát ở đây không chỉ là về số ca nhiễm, mà còn là giám sát môi trường, giám sát động vật trung gian, giám sát cả hoạt động nghiên cứu virus, những mảng mà hiện nay thế giới vẫn còn rất lỏng lẻo. Thứ hai, xây dựng hệ thống cảnh báo dịch bệnh không chỉ dựa vào dữ liệu lớn và AI, mà cần lắng nghe cả những tín hiệu không chính thống, là những lời cảnh báo từ các nhà khoa học độc lập, những nghiên cứu ngoài luồng, thậm chí là từ các nguồn cảm hứng tâm linh như trường hợp Brandon Beach. Lịch sử đã từng nhiều lần chứng minh, những người bị cho là dị thường, phi khoa học lại chính là những người đầu tiên đưa ra cảnh báo đúng, chỉ tiếc rằng họ bị phớt lờ cho đến khi quá muộn. Một hệ thống cảnh báo toàn diện cần kết hợp dữ liệu thực tế với trực giác nhân loại, đó mới là cách nhân loại cân bằng giữa công nghệ và bản năng sinh tồn. Thứ ba, và cũng là điểm then chốt nhất, đó là phổ cập lại tinh thần cảnh giác cộng đồng, một điều tưởng như hiển nhiên sau đại dịch Covid-19, nhưng đang bị lãng quên quá nhanh. Từ trường học, doanh nghiệp cho đến từng hộ gia đình, mỗi cá nhân đều phải được trang bị kiến thức cơ bản về ứng phó dịch bệnh, từ việc chuẩn bị túi khẩn cấp, hiểu các dấu hiệu cảnh báo, đến việc giữ gìn vệ sinh, hạn chế tụ tập và tiếp nhận thông tin chính xác. Điều quan trọng không kém là nuôi dưỡng lòng nhân ái, bởi trong dịch bệnh, thứ cứu người không chỉ là thuốc, mà còn là tình người, sự chia sẻ và hỗ trợ lẫn nhau trong cộng đồng. Dịch bệnh nếu quay lại, sẽ không còn là bài kiểm tra riêng của ngành y tế, nó sẽ là phép thử tổng lực về tính kiên cường của xã hội, về sự phối hợp giữa chính quyền và nhân dân, về khả năng đặt lợi ích tập thể lên trên cái tôi cá nhân, và hơn hết là phép thử về chiều sâu đạo đức của toàn bộ nền văn minh nhân loại. Chúng ta có thể có công nghệ tiên tiến nhất, có phòng thí nghiệm hiện đại nhất, có ngân sách y tế lớn nhất, nhưng nếu thiếu sự tỉnh thức trong tinh thần, thì tất cả sẽ đổ sụp trước một chủng virus vô hình. Brandon Beach không bắt chúng ta tin mù quáng vào một khải tượng, ông yêu cầu chúng ta nhìn thẳng vào sự thật. Loài người không toàn năng, và nếu không biết lùi lại đúng lúc, ta sẽ bị chính sự ngạo mạn của mình xóa sổ. Do đó, thức tỉnh tinh thần không phải là lời hô hào mơ hồ, mà là bước khởi đầu bắt buộc nếu nhân loại muốn tồn tại lâu dài trong một thế giới đầy biến động. Chúng ta không thể thay đổi quy luật tiến hóa của virus, nhưng chúng ta có thể thay đổi cách con người ứng xử với thiên nhiên, với cộng đồng và với chính mình. Và chỉ khi làm được điều đó, chúng ta mới thực sự có cơ hội thoát khỏi cái bóng của những đại dịch tương lai. Đó mới là vaccine đích thực, một liều vaccine cho nhận thức, cho trách nhiệm, cho tinh thần và cho đạo đức của thời đại. Nếu bạn thấy những thông tin này hữu ích, đừng quên nhấn like, để lại bình luận chia sẻ góc nhìn của bạn và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những phân tích mới nhất. Cảm ơn bạn đã theo dõi.